Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tầm Mục lại tẩn cho đám người ở Sĩ Tử Cư một bài học nữa, khiến bọn chúng nhớ đời. Sa tay xong, hắn liền ngủ một giấc đến chiều mới tỉnh dậy. Tuy nhiên, khi bước ra khỏi cửa, hắn vô cùng ngạc nhiên khi thấy sân nhà mình tràn ngập hộp kiếm, ngọc bội, châm cài, châu báu cùng một sấp đại phong tệ. Làm cho Tần Mục cảm thấy buồn cười chính là ở một góc sân, Hồ Linh Nhi đang thực hiện giao dịch với người hầu của một sĩ tử. Rõ ràng là con hồ ly này đã cuộm hết đồ vật của những sĩ tử bị hắn đánh bại, nhưng giờ đây nó lại để người ta đến chuộc về và kiếm thêm một khoản kha khá. Lúc này, thấy Tần Mục tỉnh dậy, Hồ Linh Nhi hớn hở khoe với hắn rằng mình đã kiếm được 20 túi đại phong tệ. Nghe vậy, Tần Mục nghẹn họng, không biết nên vui hay buồn. Suy nghĩ một lát, hắn lên tiếng: "Linh Nhi, làm như thế có chút không quá phúc hậu, ta đã đánh bọn họ 2 lần, người lại cướp sạch của bọn họ. Hơn nữa, còn để người ta đến chuộc đồ, có chút hơi quá rồi. Ngươi làm như vậy, sau này ta có lý do nào lại đánh bọn họ nữa đây?" Hồ Linh Nhi có chút ảo não đáp: "Đã đánh qua một lần rồi, lần trước xử lý bọn họ, công tử không có lấy đồ. Như vậy, không phải là thiệt thòi lớn rồi ư? Quy củ của đại khư chúng ta, công tử rõ ràng hơn ai khác đấy. Trước kia, người cũng đã nói, bằng bản lĩnh lấy được thì không gọi là đoạt." Nghe cái văn tuy hơi vô lý, nhưng lại rất thuyết phục này, Tần Mục chỉ biết á khẩu. Hắn không lý sự với Hồ Linh Nhi nữa, mà quyết định sẽ vào thành ăn một bữa thịnh soạn. Vì Linh Nhi đã kiếm được không ít đại phong tệ, nên hắn nói sẽ để nàng ăn thỏa thích, sơn hào hải vị, gan rồng mật phượng gì cũng được. Khi cả hai hào hứng đi ngang qua Sĩ Tử Cư, các sĩ tử đều sợ hãi, vội vã đóng hết cửa lại. Tần Mục buồn bực, những sĩ tử này nói cả Thái học viện đều biết chuyện mình đánh bọn họ, mình tuyệt đối không nói ra chuyện này. Như vậy là ai đã vạch chân chứ? Cũng trong lúc này, tại Hoàng Tử Uyển, khu vực dành cho con cháu hoàng tộc, đang có một sự kiện chấn động. Vệ Dung làm ra vẻ thần bí rồi nói với mấy vị hoàng tử rằng: "Các ngươi biết không, Sĩ Tử Cư chúng ta rất là náo nhiệt đấy. Tên Tầm Mục lại đánh cho đám sĩ tử kia một trận hết sức thê thảm. Chuyện này các ngươi cũng không nói là ta đồn đấy nhá." Các vị hoàng tử hết sức ngạc nhiên về sức mạnh của Tần Mục và không ngừng cảm thán. Đang bôm mồm nên Vệ Dung cũng hùa theo mà chém gió. Hắn tự tin nói: "Bản lĩnh gần bằng ta, chỉ có điều chiêu thức hơi kỳ lạ mà thôi. Ta cảm thấy là những tên trong Sĩ Tử Cư kia quá vô dụng." Trong khi Vệ Béo còn đang bốc phét thì Tần Mục đã đi ra đến cổng thành. Hắn bất ngờ chạm mặt một thiếu niên mang theo khí tức sát phạt. Tuy nhiên, thấy Tần Mục, người kia khách khí chào hỏi: "Là sư đệ mới tới hả?" Tần Mục cười đáp: "Ta vừa nhập học, sư huynh từ nơi khác trở về sao?" Nhân lúc nghỉ ngơi, theo quân đội biên ải đi tiền tuyến một chuyến. "Ta tên Trầm Vạn Vân, sư đệ mới tới, nếu có chuyện gì cần thì cứ việc tìm ta." Tần Mục nói ra tên họ của mình, chào hỏi qua loa, rồi hai người lướt qua nhau. Khi bóng lưng hắn biến mất, Trầm Vạn Vân thầm cảm thán: vị sư đệ mới tới này rất mạnh. Không lâu sau, Trầm Vạn Vân trở về Sĩ Tử Cư thì phát hiện huynh đệ tỷ muội của mình đều thương tích đầy người. Sau khi biết mọi người trêu chọc phải một thanh niên có thể đánh bay Lăng Vân đạo nhân ở cùng cảnh giới, thì Trầm Vạn Vân thấy cả đám bị như vậy cũng đáng. Tuy nhiên, khi một sĩ tử kể chi tiết việc tên vứt bỏ dân kia không chỉ đánh 2 lần mà còn cướp sạch tài vật và bắt họ chuộc lại, thì Trầm Vạn Vân rốt cuộc cho rằng hành động này là quá cản rỡ. Hắn hứa rằng sẽ ra mặt giải quyết và không quên chỉ trích sự vô dụng của các sĩ tử khi bị một tên khí dân đánh bại. Tiếp theo, Trầm Vạn Vân bắt đầu kể chuyện và dạy cho đàn em của mình một bài học. Hắn tự tin nói: "Ta vừa mới gặp được một vị sư đệ ở bên ngoài, y tên là Tần Mục. Người này phi thường tuyệt vời, trên người ta có chứa sát khí mới từ chiến trường trở về, còn chưa đi tới trước mặt hắn, liền bị hắn cảm nhận được, khí thế khóa chặt lấy ta, khiến cho ta không thể không làm ra tư thế phòng ngự phản công, dừng lại chào hỏi cùng hắn, thông báo tên họ, hòa hoãn tiêu tan địch ý. Đây mới là trạng thái mà sĩ tử Thái học cần phải có. Trên giang hồ, khi các ngươi nhìn thấy việc chào hỏi, có thể căn bản không giống như các ngươi nghĩ, mà là ẩn chứa một trận tranh đấu âm thầm. Các ngươi không đi ra ngoài rèn luyện, chỉ ru rú ở đây thì căn bản là không tiếp thu được loại cảm giác đó. Các ngươi không nhìn ra loại tranh đấu kia, chắc chắn là thất bại không thể nghi ngờ." Nghe đến đây, một sĩ tử liền run rẩy lên tiếng: "Tên vứt bỏ dân mà chúng ta nói chính là tên Tần Mục đó." Rốt cuộc, Trầm Vạn Vân cũng hiểu vì sao mọi người lại ra nông nỗi này. Đối phó với bọn họ, Tần Mục căn bản là chẳng thèm đánh lén như lời họ nói. Đúng vào lúc này thì một thiếu nữ tên Việt Thanh Hồng cũng vừa từ chiến trường trở về. Nàng xuất hiện cùng một chiến binh mạnh mẽ tên là Lang Nô. Đây là một long lang linh thể do bản thân nàng hàng phục được. Ngay lập tức, Việt Thanh Hồng và Trầm Vạn Vân đã có một màn chào hỏi hết sức căng thẳng. Cô nàng công khai bày tỏ mong muốn tranh giành vị trí đại sư huynh của Sĩ Tử Cư. Thế nhưng bất ngờ, một thiếu niên đầu trọc trong bộ dáng thầy tu tên Vân Khuyết cũng liền xuất hiện góp vui. Hắn ta tự nhận mình là người thận trọng và đã có tâm đắc sau khi tham gia bình định loạn lạc ở Ly Giang. Vừa đến, Vân Khuyết lập tức bày tỏ mong muốn chỉ giáo cả Trầm Vạn Vân và Việt Thanh Hồng, thể hiện sự hiếu thắng và tự tin của bản thân. Thiếu niên này còn tuyên bố muốn độ hóa Tần Mục để giành vị trí đại sư huynh của Sĩ Tử Cư. Ngay khi Vân Khuyết ra cổng đợi Tần Mục trở về thì Việt Thanh Hồng liền cười lạnh nói: "Tên chọc đầu này bình thường ra vẻ cao tăng, tính tình lại là nông nổi nhất. Ngay cả Thẩm sư huynh cũng cảm thấy vướng tay vướng chân, đương nhiên không phải người tốt lành gì." Không lâu sau, Tần Mục cùng Hồ Linh Nhi ăn uống no say trở về thì bất ngờ chạm mặt một vị hòa thượng mặc áo lụa trắng. Người này lên tiếng hỏi:
ngươi là Tần Mục. Tần Mục gật đầu. Đúng, ngươi là... Hòa thượng áo trắng kia dựng thẳng một tay ở trước ngực, trên mặt mang theo nụ cười ôn hòa, rồi đáp: ngươi ngang ngược khó thuần, tiểu tăng cố ý tới để độ hóa ngươi, hàng phục sự ngang ngược của ngươi, mài bớt độ sáng của ngươi. Nghe vậy, Tần Mục khẽ nhếch môi nói: sư huynh, ngươi còn chưa thông báo họ tên. Ở phía đối diện, gương mặt của Vân Khuyết đầy vẻ hưng phấn đáp: sau khi ngươi bị ta độ hóa, tự nhiên sẽ biết tên họ của ta. Đến đây thì cũng hết tập 43 Mục Thần Ký. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật diễn biến mới nhất của tập sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.